Công Phượng lần đầu lên tiếng sau lễ đính hôn, khoe ảnh cưới đẹp lung linh. Trên trang fanpage chính thức của mình, thì tiền đạo quê Nghệ An đã có đôi lời tâm sự cùng với những người hâm mộ sau chuyện cưới xin rất đột ngột của mình. Và trên trang fanpage thì Công Phượng chia sẻ rằng thoạt đầu Phượng và Minh dự định làm lễ đính hôn ấm cúng chỉ có 100 người và chỉ dành riêng cho gia đình và bạn bè thân thiết của cả hai bên, và đồng nghĩa với việc không chia sẻ vấn đề này trên báo chí. Nhưng cả Phượng và Minh rất bất ngờ khi nhận được sự quan tâm cũng như những lời chúc phúc. Chính vì vậy ngày hôm nay thì Phượng thay mặt cho gia đình hai bên cảm ơn đến mọi người, và cũng như cảm ơn các anh chị báo chí truyền hình đã dành sự can tâm cho Phượng và Minh. Và dòng chia sẻ này cũng là thông báo chính thức và duy nhất từ Công Phượng về buổi đính hôn này. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người. Ngoài việc thông tin chính thức về việc chuyện đại sự, thì Công Phượng cũng khoe những bức ảnh cực đẹp chụp tại lễ đính hôn của anh chàng và vợ tương lai. Công Phượng trông rất bảnh bao, điển trai, thu hút, còn cô dâu thì cũng xinh đẹp và rất dạng người. Và cặp đôi đứng bên nhau vui cười hạnh phúc trong những tấm hình. Hòa Minzy đăng status vu vơ mà khiến cư dân mạng dậy sóng trước đám cưới của Công Phượng. Dù chuyện đã qua từ rất lâu, nhưng đôi lúc cái tên Hòa Minzy vẫn bị déo tên vì tên gọi của ai đó. Và trên trang cá nhân của mình mới đây thì Hòa Minzy bất ngờ chia sẻ khoảnh khắc xinh đẹp trong tiệc sinh nhật tuổi thứ 25. Nhưng điều khiến cho khán giả và người hâm mộ quan tâm hơn cả là câu chuyện trải lòng, sự nghiệp, gia đình. Cả hai đều quan trọng và cần làm tốt như nhau. Thăng hoa trong sự nghiệp và hạnh phúc cùng gia đình, điều đó thật khó và đáng ở một kiếp người, phải làm tốt cả hai hơn nữa. Và ngay sau khi đăng tải thì bài viết đã nhận được rất nhiều lượt yêu thích và bình luận khen ngợi. Và ở độ tuổi 25 thì nhan sắc của Hòa Minzy ngày càng chín muồi và sự nghiệp cũng thăng hoa với những bản hit không thể cùng nhau suốt kiếp. Dù vậy thì những tâm sự vu vơ này thì lại không ít cư dân mạng đặt câu hỏi liệu có liên quan đến Công Phượng hay không. Tuy nhiên thì fan của Hòa Minzy lại khẳng định status này không hề liên hệ đến người yêu cũ, bởi vì mọi thứ đã kết thúc từ rất lâu. Và bóng hồng giờ đây thì cũng đã hạnh phúc với bạn trai thiếu gia, nên chẳng có gì phải nhắc lại chuyện xưa cũ. Mặc dù những dòng status này của Hòa Minzy chỉ có thể là chia sẻ vu vơ, thế nhưng rất nhiều người đặt câu hỏi có liên quan đến Công Phượng hay không. Tuy nhiên thì fan của Hòa Minzy lại lên tiếng khẳng định điều đó thì không hề liên quan đến Công Phượng. Và thời điểm Hòa Minzy và Công Phượng bên nhau được xem là giai đoạn ồn ào nhất trong sự nghiệp của cả hai. Chuyện tình đó cũng nhận được rất nhiều gạch đá từ dư luận. Nhiều người từng cho rằng Công Phượng không thể bảo vệ được bạn gái, và số khác lại chỉ trích Hòa Minzy lợi dụng tên tuổi của Công Phượng. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại thì Hòa Minzy vừa có sự nghiệp thăng hoa trong tình yêu với bạn trai là doanh nhân rất giàu có và được ủng hộ tích cực từ phía nhà trai. Và trong thời gian đầu hẹn hò với doanh nhân Minh Hải thì Hòa Minzy cố gắng giấu nửa kia của mình, nhưng càng về sau thì họ không ngần ngại thể hiện tình cảm và dần dần công bố chuyện yêu đương công khai trên báo chí. Cuộc sống của Hòa Minzy và Công Phượng sau gần 4 năm chia tay. Sau khi đường ai lấy đi thì Công Phượng và Hòa Minzy đã có cuộc sống riêng. Và nếu như giọng ca rời bỏ thường xuyên đăng tải những khoảnh khắc hạnh phúc cùng bạn trai thiếu gia, thì Công Phượng lại bất ngờ khi bí mật kết hôn. Với nhiều người hâm mộ bóng đá Việt Nam thì Công Phượng là cái tên không còn xa lạ. Tiền đạo xứ Nghệ được đánh giá rất cao về kỹ thuật dẫn bóng vô cùng khéo léo và nhận được rất nhiều sự yêu mến của công chúng. Và không chỉ nổi tiếng với những lần ghi bàn xuất sắc, thì Công Phượng còn từng có mối tình rất ồn ào với nữ ca sĩ xinh đẹp Hòa Minzy. Và tin đồn hẹn hò giữa Hòa Minzy và cầu thủ Công Phượng xuất hiện vào năm 2015 khi một bức ảnh ghi lại khoảnh khắc tình tứ của cặp đôi xuất hiện trên mạng xã hội. Và tấm ảnh nụ hôn ngọt ngào của quán quân Học viện Ngôi sao 2014 với Công Phượng được chính nữ ca sĩ đăng tải trên Instagram, và ngay lập tức bị dân mạng lan truyền với tốc độ chóng mặt, đã gây báo dư luận ở thời điểm đó. Và trong các trận thi đấu của nam cầu thủ xứ Nghệ trong nước và cả nước ngoài thì Hòa Minzy thường xuyên có mặt trên khán đài để cổ vũ. Cặp đôi cũng chia sẻ những hình ảnh bên nhau
và mặc áo đôi rất thân thiết. Thậm chí người đẹp Bắc Ninh từng xăm cả tên họ đầy đủ của Nguyễn Công Phượng ở phía ngực trái. Và chàng cầu thủ nổi tiếng thì xăm hoa hồng bên cánh tay chính là biểu tượng của họa miên di. Thế nhưng thời điểm đó thì sự nghiệp của Công Phượng gần như là chững lại. Yếu tố chuyên môn thì bị lu mờ bởi những câu chuyện bên lề sân cỏ. Vì vậy chuyện tình cảm của cặp đôi gặp nhiều ý kiến trái chiều từ dư luận. Và đến giữa tháng 11 năm 2016 thì Hòa Minzy thừa nhận cô và Công Phượng đã chia tay, khiến rất nhiều người hâm mộ tiếc nuối. Và sau khi đưa hai ấy đi thì Công Phượng và Hòa Minzy đều đã có cuộc sống và hạnh phúc riêng. Và nếu như giọng ca tự nhiên buồn thường xuyên đăng tải những khoảnh khắc hạnh phúc bên thiếu gia đẹp trai trên trang cá nhân, thì Công Phượng lại bất ngờ đăng thông tin là đính hôn. Vào ngày 3 tháng 6 năm 2020 thì thông tin tiền đạo Nguyễn Công Phượng làm lễ ăn hỏi với bạn gái gây rất nhiều chú ý. Tuy nhiên vì muốn riêng tư nên cầu thủ đang chơi cho câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh hiện vẫn giữ những thông tin rất kín về buổi lễ và tránh tiếp xúc với truyền thông. Thông tin chàng tiền đạo mang áo số 10 của đội tuyển Việt Nam làm lễ đính hôn khiến rất nhiều người không khỏi bất ngờ, bởi chân sút này thời gian qua rất kín tiếng trong chuyện tình cảm và cũng như chưa từng công khai bạn gái. Và được biết một nửa của Công Phượng chính là Tô Ngọc Việt Mình. Cô nàng sinh năm 1995, tốt nghiệp thạc sĩ quản trị kinh doanh của Đại học LMIT. Sau đó thì cô làm việc cho công ty của gia đình ở Thành phố Hồ Chí Minh. Cả hai quen nhau khoảng 3 năm trước khi làm đám ăn hỏi. Việt Minh cũng là người đứng sau chăm lo cho 5 cầu thủ trong suốt thời gian vừa qua. Được biết rằng Công Phượng khi còn thi đấu tại Bỉ, anh đã gặp Việt Minh và cả hai bí mật hẹn hò bằng những chuyến đi du lịch khi rảnh rỗi. Cư dân mạng cũng lan truyền những hình ảnh chụp Công Phượng và bạn gái xuất hiện ở những địa điểm giống nhau nhưng không lộ mặt. Và trong thời gian qua thì Công Phượng và bạn gái không để lộ bất cứ thông tin gì về mối quan hệ trên tài khoản mạng xã hội. Và buổi lễ ăn hỏi của Công Phượng tại nhà của Viên Minh diễn ra rất kín đáo, với các chi tiết được giữ kín với giới truyền thông và cả người hâm mộ. Chỉ có các thành viên và người thân của gia đình hai bên chứng kiến sự việc mà thôi. Còn về phía Hòa Minzy thì cô công khai tình cảm với bạn trai doanh nhân vào đầu năm 2018. Và nửa kia của giọng ca Hòa Minzy có tên là Nguyễn Minh Hải, sinh năm 1988, hiện là đang làm tổng giám đốc của một công ty phân bón khá lớn tại miền Tây. Gia đình anh thuộc dạng khá giả nhất nhì tại thành phố Long An. Và từ khi công khai tình cảm, chuyện tình yêu của cặp đôi luôn nhận được sự quan tâm rất lớn từ người hâm mộ. Và đặc biệt thì Minh Hải cũng rất cưng chiều Hòa Minzy. Nữ ca sĩ sinh năm 1995 thậm chí hát ca khúc Cầu hôn của Văn Mai Hương và quỳ gối bày tỏ tình yêu với bạn trai trong một đêm nhạc hồi tháng 6 năm 2018. Và đến khoảng cuối tháng 9 năm 2019 thì Hòa Minzy thông báo tạm ngừng hoạt động nghệ thuật để nghỉ ngơi. Và từ đó cô liên tục vướng phải thông tin đã bí mật kết hôn và có sinh em bé. Song cô chưa từng trả lời trực tiếp về vấn đề này. Và trong một lần trò chuyện với người hâm mộ qua mạng xã hội thì giọng ca nàng tiên cá tiết lộ sẽ sinh 2 con trước khi kết hôn. Và cô viết rằng từ bây giờ đến khi lấy chồng chị sẽ đẻ xong, và phải đủ 2 đứa thì mới xách váy cho mẹ trông lấy đường được chứ. Vào ngày 1 tháng 6 thì Hòa Minzy chia sẻ kỷ niệm 3 năm tình yêu với doanh nhân Minh Hải trên trang cá nhân. Nữ ca sĩ đăng tải khoảnh khắc ngọt ngào bên nửa kia của mình và gửi lời cảm ơn chồng và mẹ chồng đã thấu hiểu cho công việc trong lĩnh vực nghệ thuật, và chúc mừng kỷ niệm tình yêu của bọn mình đã cùng nhau trải qua biết bao yêu thương, cãi vã, rồi cùng nhau có thật nhiều cảm xúc và cả của cải to đùng nữa. Cảm ơn chồng và mẹ chồng đã luôn thấu hiểu và bỏ qua những sự phức tạp trong nghề của vợ, và cả hai đã luôn luôn ủng hộ, hỗ trợ cả tinh thần lẫn vật chất để vợ có thể làm những điều vợ mơ ước, cô viết. Và về sự nghiệp âm nhạc thì nữ ca sĩ vừa gây tiếng vang khi ra mắt MV Không thể cùng nhau suốt kiếp.